Hãy nói về công đức Phật ngươi đã thành Phật. Tại sao còn đến đây? Phật tổ, ta thật sự đã thành Phật sao? Thế gian này đầy dẫy bi ai núi lăng lại cùng nhau tranh đấu. Còn ta, chẳng qua chỉ là công cụ để ngươi cứu vớt chúng sinh mà thôi. Đứa trẻ si mê, ngươi thấy bi ai khắp nơi, là do chúng sinh tự tạo nghiệp quả. Ngươi thấy đỉnh núi lăng tranh đấu, là do lòng người hướng thiện mà từ chối. Thành Phật không bao giờ là dễ dàng, cũng không phải là nô dịch mà là nhìn thấu khổ vui. Tâm không vướng bận. Tà đạo hình một hóa thân nhỏ bé. Hãy nói về công đức Phật ngươi xông vào vực sâu vô tận. Chẳng lẽ là cứu ra Bát Hầu lại khiến sinh linh đồ thán sao? Sinh linh đồ thán một đám Phật vĩ đại. Ảo cảnh cũng muốn cản ta sao? Chỉ là si tâm vọng tưởng. Ta xem là ai? Mùi hương thoang thoảng khiến người ta buồn nôn đó. Ta đã ngửi thấy từ cách 10 dặm. Ta đến ra rồi. Là binh lính rảnh rỗi 500 năm chưa đủ lạnh sao? Có thể cho ta thêm lửa không? Tĩnh lặng là giả. Giả. Ta lão tôn đã nói với ngươi 500 năm trước đó là giả. Là ngươi quỳ trước Phật. Nói ta lục căn không tịnh là ngươi nhìn họ cướp đi tu vi của ta. Bây giờ ngươi nói với ta đó là giả. Ta đến để cứu ngươi. Cút về núi lăng của ngươi đi. Thà chết trong bùn này cũng không cần ngươi giả dối. Ta cũng không thể quay về. Ta đã đốt chùa xé kinh thư. Vậy ngươi muốn làm gì? Cứu ngươi ra Như Lai đã lừa dối thế nhân. Lừa dối ngươi cũng lừa dối ta. Thế đạo này không nên như vậy. Hòa thượng ngươi cứu ta thế nào? Đó là cấm túc vạn niên. Vậy thì dùng máu của ta. Ta là thân sắc tu hành chân chính. Ta đưa ngươi đi đòi nợ. Không trống rỗng, thành bất nghiệp phía trước chắc đã đến rồi chứ. Sắp đến rồi. Không biết tên ngốc kia bây giờ thế nào rồi. Khách Tây. Đây không phải là con khỉ không biết trời cao đất dày đó sao? Cùng với vị hòa thượng cứng đầu đó. Sao vậy? Máu bên ngoài không ngon sao? Đến chỗ ta tìm chút cơm nóng mà ăn. Vô năng cởi mặt nạ ra. Không thể cởi, chiếc mặt nạ này đeo lâu rồi sẽ dính vào thịt. Hơn nữa, chẳng phải mọi người đều thích nhìn bộ dạng ngu ngốc này của ta sao? Chỉ cần ta giả làm heo Phật tổ sẽ vui. Dân chúng sẽ vui vẻ, ta cũng có thể kiếm sống. Thật tốt, Thiên Bằng nguyên soái năm xưa. Bây giờ lại cam tâm làm chó canh cửa. Thiên Bằng đã sớm chết rồi. Khỉ à, ngươi thanh cao, ngươi liều mạng vì chút tự do hư ảo. Kết quả thì sao? Bị giam trong băng 500 năm. Đó là kết cục của ngươi, nhìn ta đây.
Ta có ăn có uống mạng sống của mấy vạn người trong thành này, đều dựa vào ta nuôi sống. Ta chỉ cần mỗi tháng nộp cho Lăng Sơn chút thuế, ta là có thể sống như một con người. Có gì sai? Đây gọi là hiện thực. Sư phụ người nhìn họ xem. Người nghĩ họ muốn tỉnh lại sao? Người đã cứu họ rồi. Hãy để họ đối mặt với thế giới băng tuyết bên ngoài kia. Đó là cứu rỗi sao? Đó là giết người. Ta tạo mộng cho họ để họ chết trong mộng. Đây mới là lòng từ bi lớn nhất. Người không phải đang tạo mộng cho họ. Người sợ chính mình tỉnh lại. 500 năm rồi. Người dám nhìn một cái bộ dạng hiện tại của mình không? Ngươi tưởng ngươi đã thỏa hiệp, họ sẽ buông tha cho ngươi? Ngươi tưởng ngươi quỳ xuống là có thể bảo vệ Cao Thúy Liên? Nhìn ly rượu của ngươi đi. Ta biết, ta đều biết. Nhưng sư phụ, phản kháng quá mệt mỏi, quá đau đớn. Ta không muốn thua một lần nữa. Đồ ngốc. Ai thua chúng ta sẽ thua lần này. Không cần ngươi làm tiên phong, ngươi chỉ cần đừng cản đường đi theo phía sau là được. Đứng dậy. Thà quỳ chết trong mộng, còn hơn đứng sống trong tuyết. Đau liên tục dính cả da thịt. Giết bọn họ. Giết bọn họ, giết bọn họ. Cao Thúy Liên sẽ sống lại. Không tốt, đồ ngốc, đừng để tâm ma khống chế. Đồ ngốc, đến lúc dậy rồi. Chúng ta còn phải đi tìm vật cảnh. Chỗ quỷ quái gì thế này sư phụ? Sông cát này là bãi rác của Tam Quý phải không? Sao mọi thứ không thể nhìn thấy ánh sáng đều bị ném ở đây vậy? Chúng ta đi nhanh thôi, dính bụi ở đây dễ gặp xui xẻo. Bãi rác. Ta thấy nơi này còn sạch hơn cả Lăng Sơn Đại Lôi Âm Đạo. Ít nhất những bụi này bên trong từng có lời nói thật. Người khỉ này lại nói bậy rồi. Hắn ở đâu? Ai biết, cuốn sách đó đại tướng quân đã phát điên rồi. Nghe nói để không quên sự việc, hắn đã lột ra mình làm chỉ ngày ngày nói nhớ lại một đoạn. Lịch sử bị cấm đoán. Là đến để xóa cuốn sách bụi bặm sao? Không biết thương, không biết thương. Đây là bản cuối cùng rồi, bản cuối cùng rồi. Giết sư đệ. Mở mắt ra nhìn đi, là chúng ta khỉ con. Võ Phật. Đại thánh chết vì mưu phản. Cuối cùng bị ma sát mới đúng, không tồn tại. Không tồn tại. Ngươi là ảo giác. Làm ơn đừng để ta quên lãng, ta sắp không nhớ nổi nữa. Đoạn lịch sử đó không nên bị quên lãng. Không nên bị quên lãng. Ta chỉ là vô tình nhìn thấy thôi. Thiên điều đập vào mặt ngươi. Đây là kết cục của sự tỉnh táo sư phụ.
Ta cũng từng làm nguyên soái, ta cũng biết những chuyện vớ vẩn của thiên đình, nhưng ta chưa bao giờ nhớ ta chỉ biết uống rượu. Thật khó để hồ đồ sư phụ, hắn lại cố chấp nhớ. Đây là tự rước lấy khổ, hồ đồ là con đường sinh tồn của ngươi. Nhưng không phải tội lỗi của hắn, ngươi đến để chết sao? Ngũ ca cũng giống ngươi. Ta nói muốn lấy chân kinh, muốn tìm chân lý. Trong đó người đầu tiên đi đến đây, nhìn thấy sự thật quá tàn khốc tự mình phát điên. Người thứ hai bị thiên đình chiêu an trở thành thần tiên, quay lại đốt cháy những tro tàn này. Người thứ ba, ta để lại đầu của họ không phải để ăn thịt người. Ta muốn nhắc nhở những người đến sau, con đường đã đứt gãy, thế giới này không cần sự thật, chỉ cần những con chó biết nghe lời. Đi thôi sư phụ, sông Lưu Sa này không qua được đâu. Mỗi hạt bụi ở đây đều là công lý đã chết. Vạn vật nói đúng, khó mà không hồ đồ. Nhưng trên đời này nếu ngay cả một người tỉnh táo cũng không có, người chịu khổ thì đó mới là ngày tận thế thực sự. Sư phụ, đó là nhược thủy lông ngỗng cũng không nổi, ngươi xuống đó là mất mạng. Nếu không thể truyền thụ vậy thì dùng xương lấp đầy. Ngô Kinh, trên cổ ngươi đeo 9 cái hôm nay, ngươi hoặc đeo cái thứ 10 hoặc là ta sẽ giẫm nát những tro tàn này dưới chân. Ngô Kinh. Thứ trên lưng ngươi nặng quá, một mình ngươi không thể mang đi được. Đến nơi chúng ta muốn đến, không cần ngươi mang trên lưng. Chúng ta muốn những vị thần Phật cao cao tại thượng tự mình nhả ra sự thật. Lần cuối cùng, ta cũng chỉ còn một lần cuối. Ngô Kinh, thứ trên lưng ngươi là gì? Bên trong là sự thật của ta. Cuối cùng cũng đến rồi. Không biết hắn thế nào rồi. Cũng như ta gánh chịu ánh mắt của thế gian, trôi theo dòng nước. Ngươi hôm nay đã sửa bao nhiêu bất ngữ lệnh rồi? Không nhiều lắm. Sửa bất ngữ lệnh cả năm trời. Lát nữa bán cho phàm nhân thiếu nước để đổi lấy hương khói, kiếm một khoản lớn. Tam thái tử vẫn đang kiểm tra, đừng phí sức. Ai biết được. Ngươi nghiêm túc như vậy là cho ai xem? Trên đó cần tường uy, không cần sự thật. Đây mới là môi trường làm việc bây giờ. Người làm thì mệt chết, người nịnh hót thì thăng quan tiến chức. Tính cách của Tiểu Bạch ở đâu cũng thiệt thòi. 500 năm rồi, thằng ngốc này vẫn đang cố gắng. Tề Thiên Đại Thánh, Đại Thánh, sư phụ, nhị sư huynh, lão gia, các ngươi chưa chết. Không chết được, Diêm Vương cũng không dám thu. Sao vậy? Đường Đường Thiên Long lại ghê tởm như vậy. Thiên Long, đó là dành cho những kẻ nghe lời mà điên. Vì ta từ chối hợp tác với chúng để làm giả vũ thủ, nên bị giáng xuống đây, bị cắt đứt mặt mũi. Nói là cắt đứt mặt mũi, thực chất là lưu đày. Đại thánh thế đạo này đã thay đổi rồi. Giờ đây tộc rồng không lấy đó làm xấu hổ mà lấy đó làm vinh quang. Nếu ta không hòa hợp, ngay cả miếng cơm này cũng không có mà ăn. Vạn vật nói đúng, đây chính là sự ác tầm thường. Khi tất cả mọi người đều quỳ xuống, người đứng thẳng sẽ là tội phạm. Nào liệt người không muốn quỳ nhưng người cũng không đứng lên.
Ngươi đang cố gắng, ngươi muốn cố gắng đến khi chúng hồi tâm chuyển ý, hay cố gắng đến khi chính mình cũng mục ruỗng? Vậy ta có thể làm gì? Ta đã phản kháng. Kết quả thì sao? Long Vương đích thân ra lệnh phong sát ta. Anh em chị em của ta vì muốn thăng tiến mà đạp lên đầu ta leo lên. Ta mệt mỏi rồi, đôi khi ta tự hỏi, phải chăng ta thực sự sai rồi? Phải chăng trôi theo dòng nước mới là đúng? Ngươi không sai, sai là cái quy tắc này. Nếu cái quy tắc này khiến ngươi không sống nổi, thì đừng sống nữa. Đập nát cái nơi khốn kiếp này đi. Nào, lấy cái khí phách ẩn sâu trong xương cốt của ngươi ra. Đừng để đám sâu bọ này khinh thường. Các ngươi đừng ép ta nữa. Tiểu Bạch đừng đi. Sư huynh đang ép ta. Ta không muốn chịu ánh mắt của thế gian nữa. Tiểu Bạch, ánh mắt thế gian có quan trọng đến vậy sao? Ngươi thật giỏi, pháp lực của ngươi thông thiên. Còn ta thì sao, chỉ là Tiểu Bạch Long thôi. Không có cách nào so sánh được. Ngươi bảo ta làm sao không nhìn ánh mắt thế gian. Hãy giữ gìn ta sư huynh. Anh ấy không có lỗi, anh ấy không muốn chống lại dân tộc mình. Đi thôi, đến lúc lên đường rồi. Không, anh ấy sẽ quay lại. Sư phụ nơi này còn tục tĩu hơn cả Bất Dạ Thành của ta. Ta là bán hàng công khai, còn đây là treo đầu dê bán thịt chó. Giá trị của pho tượng Phật này đủ để nuôi sống một quốc gia trong 3 năm. Cả căn phòng đầy mùi hôi thối, lão Tôn ta ngửi muốn nôn. Ngươi chính là thánh tăng đến từ Đại Đường. Nghe nói ngươi có một báu vật. Cẩm Lan già sa Phật tổ tự tay thêu. Không biết thánh tăng có thể lấy ra cho ta xem không? Ta có già sa nhưng không phải báu vật. Nói bậy, có thì chính là báu vật. Đó là hóa thân của Phật tổ. Ngươi quá chấp mê vào bên ngoài rồi. Trong 70 năm qua ta đã sưu tầm rất nhiều già sa. Mỗi chiếc đều đại diện cho thân phận của cao tăng. Ta thiếu một chiếc. Thiếu một chiếc thực sự có thể giúp ta thành Phật. Đưa nó cho ta. Đó là một chiếc rách nát. Một tấm vải thô dính đầy cát. Ngươi muốn cái này, ngươi lừa ta. Phật tổ thêu sao có thể là đồ rách nát? Ngươi lại sỉ nhục ta. Lão Đông Tề, ngươi bị mù rồi sao? Mỗi vết rách trên chiếc già sa này đều là những gì ngài thu nhận trên con đường tìm chân kinh. Đây mới là báu vật vô giá. Nếu ngươi không biết điều, vậy thì ta sẽ luyện các ngươi dắt vàng lên xương cốt của các ngươi. Cũng là một bộ sưu tập không tồi. Những con rối này có giết được không, đập nát thân thể chúng thì vô dụng. Phải hủy diệt tâm trí. Bát giới. Đốt lửa đi, được thôi.
Đây là sư phụ cho phép con đốt đấy. Giữ lấy hắn. Sức lực của hắn đã cạn, yêu quái chịu chết. Thật là mù quáng. Sao lại đến Nam Hải tử Trúc Lâm rồi? Những cây trúc này đều là vàng tím sao? Quan Âm Thiền Viện hàng năm đều tiến cống cho Nam Hải. Đây chính là những kỳ chân dị bảo tiến cống cho Nam Hải sao? Nộp hết tiền bạc đây chính là thế đạo. Đây chính là mạng lưới quan hệ. Đi thôi. Nói xuông không thể đánh thức người giả vờ ngủ. Một kiếm một chén trà. Không làm phiền thế gian trốn khỏi bụi trần. Ngươi con gấu đen trộm ra xa. Sao lại trở nên văn nhã thế này? Đọc sách vài năm, thật sự nghĩ mình là người rồi sao? Xem là ai, hóa ra là Bích Mã Ôn. Hắc Hùng năm xưa ngươi gan to bằng trời, đến ra xa của ta đại chiến với không? Sao lại chiêu an rồi tay cũng không còn? Giới thượng lưu đều ăn mặc như vậy muốn hòa nhập. Phải có bộ dạng của con người. Ta là thần canh giữ núi cho Nam Hải, chỉ cần làm chó giữ cửa Bồ Tát sẽ cho ta. Ở lại trốn tiên cảnh này lụa là ngọc ngà, bên ngoài có thảm khốc thế nào cũng không ảnh hưởng đến Nam Hải. Sư phụ, hắn nói có Lý Thánh Tăng. Nhận cống phẩm xây dựng quan hệ, duy trì mối quan hệ. Những điều này ta đều biết. Ta đã thấy trước ngươi mấy trăm năm. Đừng giả bộ thanh cao bất nhiễm phàm tục như thánh nhân, ngươi đâu phải Quan Âm. Tất cả thần Phật trên trời đều làm vậy. Không cũng nhìn, giống như ta trốn đi. Đừng tự coi mình là cứu thế, đây là điều ngươi muốn sao? Ta ngày ngày uống rượu ăn thịt, ăn uống phóng túng. Nguyện vọng đã mãn, tự mình tu thân. Không có gì là không tốt. Cái gì mà tự mình tu thân một bộ mặt người, một bộ mặt gấu. Ngươi luôn là kẻ hai mặt. Ta học làm người cho giống còn chưa đủ sao? Đủ rồi, tất cả câm miệng hết cho ta. Mùi hùng gan ngươi đâu rồi? Năm trăm năm trước thiên giới mở hội, rồng bay phượng múa đuôi dài vẫy vẫy, còn thiếu một bộ da gấu thượng hạng, thỏa mãn khẩu vị của bọn họ. Gan ta không bị bọn họ lấy đi. Ta muốn ghi lại đoạn này. 500 năm trước đã chết rồi. Sự tồn tại của hắn là một bài học, là Quan Âm cho các yêu vương muốn phản kháng trên đời biết. Chỉ cần có thể chiêu an là có thể sống yên ổn.
Ngàn vàng chôn xương ngựa. Thiên giới chỉ cần xương của hắn. Tam Tạng, tại sao nhất định phải nói ra sự thật? Hắc Hùng Tinh là Bồ Tát hóa thân. Hóa ra Bồ Tát chính là yêu tinh. Yêu tinh chính là Bồ Tát. Tam Tạng, nếu ngươi không ưa nhìn, cứ tự mình tu thân. Đứng nhìn từ xa. Đứng nhìn từ xa. Giống như hắn bị các ngươi moi gan. Đập xương hút tủy sao? Ngông cuồng không biết sợ. Là ta lão Hà Phương. Võ không, ngươi vẫn chưa hoàn toàn tìm lại chính mình. Vậy sư phụ sẽ cùng ngươi chiến đấu bên cạnh. Sư phụ còn có con điên rồi. Tất cả đều điên rồi. Tam Tạng, ngươi sẽ hối hận. Đường Tăng và đồ đệ. Sa ngã vào ma đạo các yêu vương trên đời, có thể cùng nhau tấn công thay trời hành đạo. Thánh giả nhập linh sơn của ta, thọ giới quy y. Sư phụ không chôn Hắc Hùng, để lại đi, để cho các yêu vương muốn chiêu an nhìn xem thế đạo này rốt cuộc có thể tự mình tu thân hay không. Con khỉ đó không thấy đâu. Đây là nơi nào? 81 kiếp nạn được mời đến. Không có cái này. Không phải ta chưa từng đến đây trước đây. Bất kể ai động đến đồ nhi của ta, liền là chết. Võ không. Gặp sư phụ sao không quỳ xuống? Sư phụ. Sư phụ. Đồ nhi cuối cùng cũng gặp được người rồi. Đồ nhi nghịch tử, gây rối thiên đình nhà Hán, làm phiền Phật môn. Nhanh chóng quay đầu đi nhận tội. Đồ nhi chỉ muốn một câu trả lời, một sự công bằng sư trưởng như cha. Lời sư phụ nói chính là trời, là chân lý. Ngươi dám nghi ngờ đây là đạo lý gì vậy? Quân quân thần thần. Phụ phụ tử tử. Đây là đạo lý, là trời đất duy trì vận hành. Câu trả lời cho sự thịnh vượng của chúng sinh. Cha muốn con làm vua, nếu con không làm vua thì là bất hiếu. Người đang tiếp nối công lý hàng ngàn năm trong thời gian này. Chuyện vớ vẩn sư phụ người không giống người chút nào. Võ không, đừng sai lầm này đến sai lầm khác. Sư phụ làm vậy là vì tốt cho con. Ta nghe thấy tiếng kêu thảm thiết của Tôn Ngộ Không rồi. Không vào được. Lý lẽ không thể thông suốt. Pháp lực thì có thể.
lấy cớ vì tốt cho ta, làm những việc hại chết người thân, giả dối đến mức làm người ta phát ngán. Ngươi không xứng đáng với chuyện của Ngộ Không. Ngộ Không, ân tình nuôi dưỡng nặng tựa Thái Sơn. Chẳng lẽ ngươi không hiểu lòng biết ơn với chính nghĩa sao? Sư phụ chúng con đến rồi. Biết ơn cái gì chứ? Đây là kế hoạch của quốc môn. Cứ mỗi ngàn năm lại bồi dưỡng một yêu vương, để hắn gây họa rồi Phật môn sẽ hàng phục. Để thể hiện pháp lực, thu nạp tín đồ. Cái gì? Biến đệ tử thành công cụ trục lợi. Ngươi cũng xứng làm người. Hòa thượng nói có thật không? Ngươi dám nghi ngờ sự sắp đặt của ta? Mọi thứ của ngươi đều do sư phụ ban cho, sao dám xúc phạm ta? Nếu đã không chịu quay đầu, sư phụ không chỉ có mình ngươi là đồ đệ. Đây là nơi nào? Thế giới của Kinh Hải. Bất Không đừng do dự, lui về phía sau, sư phụ sẽ bảo vệ con chu toàn. Không cần, lão tôn tự mình đến. Bất Không, ngươi thật sự muốn thử sao? Muốn phá vỡ quy tắc truyền thừa của thế gian này sao? Bất Không, khi ngươi do dự, hãy hỏi trái tim mình, để nó cho ngươi câu trả lời. Ngươi không phải Bồ Đề, ngươi không sợ thiên hạ mắng chửi ngươi sao? Ngươi không còn là lão tôn nữa rồi. Đây không phải Bồ Đề. Đồ không biết sống chết. Chúc mừng ngươi Bất Không.
Ngươi đã gỡ bỏ được sự cố chấp trong lòng. Ta là Tề Thiên Đại Thánh, là Phật tổ Náo Thiên Cung, là điều đầu tiên trong lịch sử Trung Quốc và thế giới. Huy thì sao lại đến nơi này rồi? Đi chỗ khác, đi một vùng biển cổ. Không có gì đáng xem cả. Giờ ta không sợ yêu quái nữa rồi. Đại sư huynh vĩ đại trong lịch sử, nơi sư phụ đuổi đại sư huynh đi. Vĩ đại sư phụ, nếu có thể đi đường vòng thì đã không xuất hiện ở đây. Yêu ma hoành hành gây hại một phương. Ta là người phàm, không phải yêu quái. Nói ngươi là yêu quái thì ngươi là yêu. Các ngươi làm việc phải có lương tâm. Ta ăn chay chưa từng ăn thịt. Nói ngươi ăn thì ngươi ăn. Cuối cùng cũng hoàn thành chỉ tiêu bắt yêu tháng này. Đi, thú vị. Nếu biết có thể bắt yêu tinh như vậy, 81 kiếp nạn lão tôn một ngày là có thể qua sông rồi. Chúng ta làm việc của mình, đừng nhiều chuyện. Chẳng lẽ ngươi là đồng đảng của yêu ma? 8 phép tính. Hóa ra là một vụ án theo nhóm. Nhanh gọi người. Gọi từ địa phủ đi. 500 năm trước trên đường đi lấy kinh. Ngươi quen chúng ta, không dẫn dắt từng yêu quái. Thịt đường tăng là một trò lừa đảo, lời yêu quái không đáng tin. Ba vị đại bạch xưa nay, 500 năm trước ngươi đánh chết có thật là yêu quái không? Nghi ngờ ta đã siêu độ một ngày, không có một hồn ma yêu quái nào xuất hiện. Ở đây không có một yêu quái nào chết. Sư phụ, ngươi đã ăn thịt của chính mình chưa? Năm đó bảo vệ ngươi đi lấy kinh, yêu quái đều cho rằng ăn một miếng thịt của ngươi có thể trường sinh bất lão. Đó là lời yêu quái, lời yêu quái. Chỉ cần thần tiên truyền ra những lời yêu quái này, bất kể yêu hay người đều sẽ chọn tin. Ta nhớ ra rồi, Bạch Cổ Kim không chết. Chết ở đây là một gia đình 3 người. Người phụ nữ đó từng đối với ta. Thịt đường tăng là trò lừa đảo cắt cỏ hè, nhưng có uy quyền của thần tiên truyền lại, yêu tộc chỉ có thể bị ép tham gia kế hoạch hiếm hoi. Thực ra chúng ta cũng đang liên tục thỏa hiệp. Trên đường đi thỉnh kinh thay đổi lập trường của mình. Ai dám động vào sư phụ Tôn Ngộ Không sẽ đánh chết người đó. Tôn Ngộ Không không đánh nhầm. Ta không chịu nổi quy tắc của thiên giới. Ta muốn gia nhập các ngươi cùng nhau đi tiếp. Đi hỏi rõ sự thật. Tốc độ nhanh lên rồi đây, hành lý ngươi mang đi. Sư phụ, Bạch Long, bây giờ ngươi là đồng đội của chúng ta. Không phải làm, là đồng đội. Hoàng đế thay phiên nhau làm. Vinh quang của bậc đế vương này cuối cùng thuộc về ta, Huyền Khôn lão tổ. Bệ hạ, theo kế hoạch dẫn dắt đường tăng đi lại con đường thỉnh kinh, có thể làm suy yếu sức mạnh của Linh Sơn, sau đó thần sẽ dẫn quân thiên binh, bắt hết chúng lại để chúng đến núi Loạn Thạch. Không chịu thích ứng với quy tắc hoặc là thỏa hiệp, hoặc là hủy diệt, ngươi vẫn như trước.
sẽ không như ý nguyện. Thần tiên mãi mãi là thần tiên. Đi rồi mới biết người đến đó vẫn là người. Thiên giới không có chỗ cho ngươi. Nơi đó Tôn Ngộ không quá quen thuộc, người thấy mùi hôi từ xa. Sư phụ tính tình nóng nảy đi trước thăm dò đường đi. Các ngươi theo sau đừng chậm trễ Ngộ không. Cẩn thận hành sự. Đi thôi. Sư phụ đợi con. Thành ô đầu. Ngươi giả bộ đeo mặt nạ làm gì? Muốn giả mạo nó hay muốn che giấu điều gì? Hầu từ đâu tới? Dám quản chuyện của bổn tọa? Đây không phải đạo tràng của Nhị Lang Thần sao? Sao lại biến thành bộ dạng này? Còn bị ngươi chiếm giữ, tăng nhân ngu muội. Đừng quản chuyện của ta. Đây là địa bàn Thiên Đình ban cho ta. Ngươi xem, ta hầu hạ dân chúng ở đây tốt như thế nào. Người hạng người trong thành này đều là oan hồn. Sao lại nói là đối đãi với dân chúng? Nhị Lang Thần không đuổi được ngươi. Tự có Tôn Ngộ không này thu ngươi yêu vật cuồng vọng. Nhị Lang Thần, hắn không ưa cách làm của bổn tọa, tự mình bỏ chạy rồi. Một con quái vật xấu xí, mọc ra 9 cái đầu thì không biết mình là ai nữa. Thật sự coi mình là một món ngon. Dám nghi ngờ nhan sắc của ta, lũ tiểu nhân xông lên đi. Biến tất cả bọn họ thành người đồng, như sắt vụn. Cũng muốn cản ta đúng là không đáng một xu. Ngươi lại nhân cơ hội làm ác lương tâm ở đâu? Lương tâm? Điều đó có quan trọng không? Con người là kẻ mù quáng. Quyền phát ngôn mới là quan trọng nhất. Nhiếp Sử, con đường Tây Du Khải Vinh Nghi Tổ Lan. Nhị Lang Thần chọn cách thỏa hiệp. Nhưng chúng ta sẽ không nhận thua. Ngươi có biết chuyện gì đã xảy ra ở Thiên Đình không? Ta không dám nữa, không dám nữa. Sư phụ, đây là 3 vị chân nhân người của Thiên Đình sắp đến. Ngươi muốn nhóm lên đèn Bảo Liên, điều đó không thể. Ngọn lửa vẫn còn, ta sẽ không dập tắt. Hỏi tội Phật không chỉ cần dũng khí, mà còn xem trong tay có vũ khí hay không. Vũ khí? Họ độc chiếm con đường trời, chặn đường sinh linh. Thu chính là nguồn gốc khiến Phật sợ hãi. Điểm này Như Lai sẽ sợ. Ngọn lửa uy mãnh có thể lan xa. Các con không sợ tự tiêu sao? Đường Tam Tạng dạy đồ đệ không đúng, ngươi có biết tội không? Đường Tam Tạng từ bỏ công đức quả vị Phật, dám phạm 6 độc 8 khổ tội không thể tha thứ.
Ta nguyện hợp tác với Thiên Vương trừ yêu diệt ma. Sư phụ con chạy nhanh, con sẽ đưa người trốn thoát. Ngộ không, năm xưa bị lão tôn đánh cho chạy té khói. Dám sủa trước mặt sư phụ ta sao? Mã Văn sai ta đến xử lý ngươi. Chết tiệt. Ba vị thần phong của yêu ông chuyên trị mắt lửa của đại sư huynh. Yêu hầu chết đi. Vì các ngươi đều đến rồi, cùng lên đi. Lại chạy rồi. Luật sư Thiên đốt một cái lỗ cho ánh sáng lọt vào. Mấy trăm năm không nhìn thấy cảnh vật ở đây, vẫn ghê tởm như vậy. Ngộ không? Bài học ở Ngũ Hành Sơn vẫn chưa đủ sao? Một con khỉ dám náo loạn thiên cung. Thiên Vương đừng hiểu lầm, lão tôn chỉ muốn đánh chết các ngươi, hoặc bị các ngươi đánh chết. Đánh như vậy quá chậm. Chỉ là phụng mệnh hành sự. Ngộ không và bọn họ lên đường. Gì đừng cùng ngươi náo loạn thiên cung. Để lão nhị. An lão tôn đến rồi. Các vị thần tiên này đi đâu rồi?
Hoặc là đầu hàng Nhị Lang Thần bỏ đi thần vị rồi luân hồi, hoặc là chó săn luân hồi. An lão tôn đã bị ám toán, bị bọn họ liên thủ trấn áp ở Lăng Sơn. Thuở Hồng Hoang sơ khai trời đất phản loạn, tiên thần sinh ra đã có hai mặt âm dương. Khi mặt tiêu cực quá nhiều, sẽ sinh ra hỗn độn thạch duy trì tam giới. Nhìn có vẻ, thứ đó đã nuốt chửng thiên đình rồi. Tên của nó là Huyền Khôn. Thế đạo này, đúng là nên thay đổi rồi.